Một chiếc xe, một màu sơn nguyên bản, nhưng chủ nhân không muốn giữ nguyên điều đó. Họ tìm đến CTC Giáp không phải vì cái tên, mà vì sự tỉ mỉ và uy tín đã được kiểm chứng từ những chi tiết nhỏ nhất. Lớp đi cân trắng ngọc trai được lựa chọn không đơn thuần là đẹp, mà là sự tinh tế, sang trọng và đẳng cấp. Trên nền trắng ấy, CTC phủ thêm một lap EBF hay còn gọi Bumper Protection phim trong suốt, bảo vệ từng đường đi cân như lớp áo giáp mỏng manh mà mạnh mẽ. Phần nóc xe và mặt ga lăng được xử lý bằng phim TPF đen bóng, tạo nên sự tương phản lạnh lùng, sắc bén, một tổng thể hoàn hảo, không phô trương, nhưng khiến ai cũng phải ngoái nhìn. Đây không chỉ là một lần dán đổi màu, mà là cách CTC kể lại câu chuyện của chiếc xe theo ngôn ngữ riêng của mình. CTC Giáp khi kỹ thuật chạm tới đẳng cấp nghệ thuật.